phim thì nhớ nhỉ? Tâm nói Không giữ trật tự, đúng không nào? Không quy tắc gì nữa. Rồi, cảm ơn con. Còn ai? Còn nhớ quy tắc nữa là nữa không? Theo cô chính thì phải là ngồi đúng số ghế. Chính xác, vì trên mỗi một tấm vé này sẽ có đề như số ghế đây. Thì chúng ta sẽ ngồi đúng số ghế mà ở trên tấm vé chúng mình quy định nhé. Và trước khi vào trong rạp thì hãy tham quan một chút phòng chiếu phim của chúng ta xem là có những bộ phim nào mà con đã được xem. Doraemon. Bây giờ chúng mình ra đây nói cho Phượng nghe nào, cho con quay lại đây. Ôi, cái bộ phim Doraemon này con đã xem cả mắt. Các bạn phát hiện rất là nhanh. Mời này mà con nhìn thấy đúng không? Bởi vì bộ phim này có rất lâu rồi. Gì đấy? Cô nói, bộ phim này gì nhỉ? Massage. Rồi đúng không? Tiếp đến là các con này, chắc bộ phim Tom và Jerry con thích nhất lần nào? Jerry à? Có bạn thì thích Chú Tôm, có bạn nào thích Chú Tôm không? Con thấy Chú Tôm là một người rất là nhanh nhẹn đấy. Rồi, đây là bộ phim Việt Nam này. Đã có tín hiệu của rạp chiếu phim là sắp đến giờ chiếu rồi. Mời tất cả các con hãy di chuyển ra cửa số 1. Và trước tiên cô Chính ạ, chúng ta phải có gì nhỉ? Đúng rồi, chính xác rồi ạ. Tấm vé cô gửi con ạ. Các con hãy đi theo hàng và nhất bạn nào có vé rồi chúng ta đi xem hàng bạn ạ. Con cảm ơn cô ạ. Cảm ơn cô ạ. Nhớ ngồi đúng số ghế của mình nha. Mà còn hữu ích cho khu rừng này nữa. Có thể giúp cho rừng rồng vui vẻ đẹp lời khi thấy Hồng Nhung đã biết khiêm tốn. Rừng rồng đã chia sẻ nước của mình cho Hồng Nhung. Hồng Nhung cảm thấy tươi tắn và những cánh hoa tươi sáng vươn ra đúng tia nắng mặt trời. Kể từ ngày đó, Hồng Nhung học cách không đánh giá các bạn ở vẻ bề ngoài, vì mỗi người đều có nét đẹp riêng. Từ đó, các bạn sống vui vẻ bên nhau. Vậy là bộ phim hoạt hình chúng mình vừa xem có tên là gì nhỉ? Vậy thì cảm xúc của các con như thế nào khi xem xong bộ phim này? Các bạn đều cảm thấy rất là vui và cô Chính cảm thấy rất là thích thú với bộ phim hoạt hình này. Và các bạn có biết không, ngoài những hình ảnh đẹp, âm thanh sống động đã tạo nên thành công của bộ phim ngày hôm nay thì còn có một người đặc biệt đã làm ra những điều cảm xúc để chạm tới của người xem. Và ngay sau đây, không để các bạn phải chờ lâu, chúng mình hãy cùng gặp gỡ người đã tạo ra những điều đặc biệt đó nhé. Xin mời cô giáo ạ. Cô vừa xin chào tất cả các con. Vừa rồi ở phía đằng sau màn hình thì cô Phượng đã được lắng nghe những chia sẻ của con về cảm xúc của con sau khi xem bộ phim này. Và điều đặc biệt là cô Chính đã mang cái gì ra đây nhỉ? Cô Chính cũng không biết luôn, vậy cô Phượng có thể bật mí được không? Các bạn có biết là cô Phượng ở phía đằng sau màn hình đã sử dụng cái đồ dùng này như nào không? Không biết đâu. Để lồng tiền cho bộ phim. Chính xác đấy. Và cách cô Phượng sẽ lồng tiền như thế nào thì bây giờ chúng mình hãy cùng đi làm điều đó nhé. Xin mời cô Chính ạ. Con chờ một chút nhé. Cô Phượng sẽ thử một đoạn thôi. Cô Chính ơi, tuôn luôn ạ. Nữa ạ. Chút. Rồi ạ. Đây là đoạn gì? Đoạn cuối của bộ phim đúng không? Không kiêu căng. Đúng rồi, chính xác.
chú chim nhỏ cũng bay đến chỗ xương rồng để uống nước. Còn Hồng Nhung héo mòn nhìn thác. Ở đây có mưa không ạ? Mùa đông đến mới có mưa không ta? Nhưng cháu sắp chết khát rồi, nhìn cháu không còn xinh đẹp như xưa nữa. Cháu có thể nhờ xương rồng giúp đỡ mà. Vừa rồi cô Phượng đã thử lồng tiếng trong một bộ phim đấy. Thế các con thấy như thế nào? Một đoạn trong bộ phim Vui. bạn đi ngồi lại nào. Tất cả những cái cảm xúc mà các con vừa được chia sẻ, đó là các con cảm thấy vui này, cảm thấy hạnh phúc. Đó chính là nghệ thuật lồng tiếng带lại cho các con đấy. Và để hiểu rõ hơn về nghệ thuật lồng tiếng thì cô Phượng mời tất cả các con di chuyển sang phòng tiếp theo để chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé. Xin mời Hạ. Chuẩn bị được trình chiếu, xin quý khách vui lòng ổn định chỗ ngồi, không quay phim chụp ảnh, không đi lại trong rạp, không hút thuốc lá, giữ trật tự, giữ vệ sinh chung trong rạp. Xin chân thành cảm ơn. Bộ phim hoạt hình Bông Hồng Kiêu Tăng, nhà sản xuất lớp mẫu giáo nhỡ số 2, lồng tiếng cô giáo Chu Phượng. Ngày xưa trong một khu rừng nhỏ, cây cối thì thầm to nhỏ với nhau về những bông hoa giúp nhau phỏng vấn. Tất cả các loài cây đều vui vẻ hòa đồng. Và một ngày mùa xuân về chơi, giữa cây xương rồng và cây hoa hướng dương, một hạt giống rực rỡ bắt đầu nảy mầm. Đó là một bông hồng tuyết đẹp với những cánh hoa đỏ thắm. Xin chào, tớ là Hồng Nhung. Tớ là Xương Rồng, rất vui được gặp bạn. Ôi, những cánh hoa của cháu đẹp đấy Hồng Nhung à. Bác ước mình có những cánh hoa đó. Cảm ơn mọi người, nhưng không phải ai cũng thông minh, xinh đẹp và thơm tho đúng không? Rõ ràng là bông hoa đẹp nhất ở đây. Hãy nhìn những cánh hoa sáng bóng của tớ đi. Có rất nhiều loài hoa đẹp ở đây, bạn chỉ là một trong số đó thôi. Cái gì? Sao cậu lại so sánh tớ với cây xương rồng đây hai kia chứ? Tớ đẹp hơn em ấy nhiều mà. Xương rồng buồn về nhiều người không học gì. Tất cả mọi người đã quen thuộc với thái độ kiêu ngạo của Nhung. Ngày tháng trôi qua và mùa hè cũng đến. Hoa hướng dương đã rất hạnh phúc với khuôn mặt vàng tươi hướng theo tia nắng cả ngày. Xương rồng thì uống nước mà anh ta tích trữ suốt cả mùa đông, giúp cho mình luôn tấn tràn sức sống. Những chú chim nhỏ cũng bay đến chỗ xương rồng để uống nước. Còn Hồng Nhung héo mòn nhìn thác. Ở đây có mưa không ạ? Mùa đông đến có mưa Hồng Nhung à. Nhưng cháu sắp chết khát rồi, nhìn cháu không còn xinh đẹp như xưa nữa. Cháu có thể nhờ xương rồng giúp đỡ mà. Hồng Nhung lại cứ sáng tỏ cho đến khi có một cánh hoa khô héo rơi xuống. Hồng Nhung gạt sự kiêu hãnh của mình sang một bên. Xương rồng, tớ xin lỗi bạn về những điều. Đó chính là bạn đang nói về lời thoại của một nhân vật trong bộ phim hoạt hình Bông Hồng Kiêu Căng mà các con vừa được xem. Con nhớ đấy là lời thoại của nhân vật nào? Hồng Nhung. À, chính xác, đó là lời thoại của Hoa Hồng Nhung. Mà câu đó là lúc bạn Hồng Nhung như thế nào Tuệ Nhi? Tức giận, buồn. À, khi bạn ấy buồn thì giọng nói thì sẽ như thế nào?
không? Nào, cô mời bạn Miến nào. Con thử thể hiện nội dung khi mà bạn ấy kiêu hãnh giới thiệu về mình. Thì giọng sẽ như thế nào? Thì giọng sẽ như thế nào? À, giọng vui vẻ. Con còn nhớ lời thoại của bạn ấy không? Con nói to đi. To hơn một chút xíu nữa nhá. Nào. Xin mời. Xin. Xin chào. Khen bạn ấy không chào. Cô thấy mình khen rất là mạnh dạn và dù có rất là đông các bạn, nhưng mà bạn ấy đã rất là mạnh dạn để chia sẻ những cái mà bạn ấy đã nhớ trong bộ phim hoạt hình Bông Hồng Kiếm Nam. Xin chào, tớ là Hồng Nhung, với giọng điệu kiêu hãnh, đúng không nào, để giới thiệu với mọi người về vẻ đẹp của mình. Vậy khi nghe bạn Hồng Nhung chia sẻ như vậy thì bạn Sương Rồng đã nói gì? Nào, để mời một bạn trai nào. Cô mời An Huy nào. Bạn Sương Rồng nói gì nào? Xin chào, tớ là Sương Rồng. Rất vui được. Giọng điệu gì nhỉ? To, rõ ràng, vui vẻ, vì làm sao mình được làm quen với bạn, đúng không nào An Huy? Nào tiếp đến nào, còn ai nói nữa nhỉ? Còn ai đấy nói sau bạn Sương Rồng? Cô bạn Tuệ Nhi nhớ à? Còn ai nữa? Ngân Giang còn nhớ không? Cô Phượng gợi ý này, đấy là bác Thông Già. Suy. Nào mời Thái An nào, bác Thông Già nói gì nào? Con nói to lên. À, bạn Thái An đã nhớ được những lời thoại của bác Thông Già đúng không? Bác là một người nhỉ? Già này, có tuổi thì giọng của chúng mình còn nói to vang như bảo bạn Sương Rồng không? Bà nói gì? Trầm hơn một chút đúng không? À gì nhỉ? Cô Phượng lại quên lời của bác Thông Già rồi. Thái An có thể nhớ giúp con ai giúp con? Nào, Thái An. Nói anh lại đi không? Nói to đi. Ôi, đấy Hồng Nhung à, bác ước mình cũng có những cái quà đó. Và còn lời của một người nữa, bạn Hướng Dương. Ai nhớ về bạn Hướng Dương? Nào, cô mời bạn Hạnh Thảo nào. Bạn Hướng Dương nói gì? À, tuyệt vời, quá giỏi luôn. Các bạn đều nhớ những lời thoại của câu chuyện Bông Hồng Kiếm Nam. Thì các con có sẵn sàng thử lòng luôn cho một nhân vật trong bộ phim hoạt hình Bông Hồng Kiếm Nam không? Đây chính là nhân vật Hoa Hồng. Nào, ai có thể thử mình đứng lên đầu tiên trong nhân vật Bông Hồng Kiếm Nam? Rất là nhiều, con sẽ chia sẻ những này cho các bạn khác nhé, được chưa? Nào, mỗi bạn Tuệ Nhi à? Còn bạn nào đúng không? 3 bạn rồi. Nhưng cánh tay xanh của chúng mình đâu? Ai có thể tự tin lồng tiếng cho nhân vật Bông Hồng Kiếm Nam? Có lần này cô Phượng lại mời Tuệ Nhi. Các bạn khác chúng mình sẽ lát nữa chúng mình phải móc chúng mình cử nhá. Nào, xin mời Tuệ Nhi và các bạn hãy lắng nghe xem. Tuệ Nhi ơi, con có thể đứng ở tại chỗ được nhé, để cho các bạn cùng quan sát và lắng nghe. Mình chị sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Ok. Cô chỉ quay lại và tiếp. Đấy ạ. Một hạt giống sực sỡ bắt đầu nảy mầm. Đó là một bông hồng tuyệt đẹp với những cánh hoa đỏ thắm. Xin chào, tớ là Hồng Nhung. Nào, cảm ơn thầy Nhi. Dành tặng cho bạn chị Nhi một tràng vào tay nào. Các con thấy bạn thể hiện như thế nào nhỉ? Ngoài cách mà bạn lồng lời nói của mình cho nhân vật Bông Hồng, bạn còn thể hiện được cái sắc thái trên khuôn mặt này, hành động này, để thể hiện là một bạn Bông Hồng rất là kiêu ngạo. Cảm ơn Tuệ Nhi rất là nhiều. Bây giờ các bạn nào muốn thử một lần nữa không? Lần này nào, cô mời bạn Ngân Giang xem nào. Cô sẽ mời bạn không giờ này. Thử xem nhé. Đứng lên, đứng lên. À, đứng lên cạnh với cô Phượng. À, rồi. Cô Phượng sẽ là người dẫn chuyện, được không? Đứng bên cạnh này. Nào, cô chỉ tôi lại nhá. Để cho các bạn nghe này. Giữa cái sân rồng
lời nói của bạn phải như thế nào nhỉ? Chính xác. của các nhân vật trong phim. Tuyệt vời. Chính xác, đấy là điều mà cô cũng muốn nhấn mạnh với các con kia, con lồng tiếng cho các nhân vật trong hoạt hình. Đó là chúng ta lời nói của người lồng tiếng sẽ khớp với lời nói của các nhân vật mà các con lồng tiếng. Và bây giờ cô Vượng sẽ cho các con sẽ có những sự lựa chọn khác nhau này. Mỗi bạn sẽ lựa chọn xem, các con lại lắng nghe nhé. Dạ nghe ạ. Ở đây cô Vượng đã chuẩn bị chính là những chiếc mũ mà con đã trang trí. Và trên những chiếc mũ đấy sẽ có những cái nhân vật trong bộ phim hoạt hình Bông Hồng Kiêu Căng. Nhiệm vụ của con là các con hãy lựa chọn các hình ảnh của nhân vật mà các con thích và các con thấy tự tin là mình có thể lồng tiếng được với nhân vật đó. Thì các con hãy đội chiếc mũ và về theo trong đúng nhóm của mình. Nhân vật Bông Hồng và bạn Thông Giang sẽ đứng về bên cô Vượng. Còn nhân vật Hướng Dương và bạn Sơn Dầu sẽ ở phía bên cô Chính nhé. Nào bây giờ xin mời tất cả các con, chúng mình sẽ có 2 chỗ để các con lựa chọn các nhân vật của mình. Các con di chuyển ra kia nữa nào. Ai xong rồi thì chúng mình sẽ ra đây nhé. Nào, ai là Bông Hồng và bác Thông Giang, con sẽ đứng về phía bên cô Vượng nào. Nào nha. Rồi, chưa? Đây, Thông Giang, bác Thông Giang chúng mình sẽ đứng ở vị trí này nhá. Các con sẽ đứng chéo như này, các con sẽ nhìn thấy đường. Về đúng nhóm của mình chưa? Các bạn có sẵn chưa? Nào, cô cũng đang nhìn thấy có một bông hồng đang đứng ở nhóm khác. Đây, con có thể đứng rồi, được chưa? Để ai cũng nhìn thấy bác nhìn để Tuyệt vời. Lần này cô Phượng thấy Tuệ Nhi đã đổi hai rồi, thử sức với cả Hoa Hướng Dương đúng không? Các bạn ơi, các bạn đừng chéo đi. Các con đừng chéo, nó sẽ nhìn ở trên TV nha mình. Nếu con lúc đấy các con lồng tiếng thì sẽ dễ hiểu hơn nha. Đây, con sẽ check như thế này. Đây. Đến hình ảnh của nhân vật nào thì các con sẽ nói lời sẵn sàng chưa? Cô Chính, tập trung nha. Cô Chính ơi, sang video khác. Lần này vì có rất là nhiều cái nhân vật khác nhau, chúng mình sẽ sang video khác nhiều hơn nhé. Đấy ạ, đúng rồi ạ. Có nhiều nhân vật à, đúng không? Vâng. Con chờ một tuần nha, tiếp nào. Cô Vượng sẽ đóng vai làm người dẫn chuyện này. Ngày xưa ngày xưa trong một khu rừng nhỏ, cây cối thi thân to nhỏ với nhau để những bông hoa giúp nhau thụ phấn. Tất cả các hạt cây đều vui vẻ hòa đồng. Giữa cây xương rồng và cây hoa hướng dương, một hạt giống rực rỡ bắt đầu nảy mầm. Đó là một bông hồng tuyệt đẹp với những cánh hoa đỏ thắm. Xin chào, tớ là Hồng Nhung. Tớ là Sơn Rồng, rất vui được gặp bạn. ôi, những cánh hoa của cháu đẹp đấy, Hồng Nhung à. Ước mình cũng có những cánh hoa đó. Mọi người, nhưng ai cũng thông minh, xinh đẹp và thơm tho đúng không? Rõ ràng là bông hoa đẹp nhất ở đây. Hãy nhìn cánh hoa sáng bóng của tớ đi. Có rất nhiều loài hoa đẹp ở đây. Bạn chỉ là một trong số đó thôi. Đấy, sao cậu lại so sánh tớ với các chiếc mật đầy gai kia chứ? Đây là những bạn đấy mà. Sương rồng rất vui với những điều biết được và không nói gì hơn. Tất cả đã quen thuộc với thái độ kiêu ngạo của Hồng Nhung. Cô chỉ cho các bạn ngày tháng trôi qua và mùa hè cũng đến. Hoa hướng dương đã rất hạnh phúc với khuôn mặt vàng tươi, hướng theo những tia nắng cả ngày. Sương rồng thì uống nước, mà anh ta viết chữ suốt cả mùa đông, giúp cho
ngoài những lời nói mà các con đã vừa khớp hình ảnh thì cô Phượng thấy là có một số bạn này chúng mình cần khi nhân vật xuất hiện thì lời nói là thì các con lần này là kỹ thuật đấy rất khó một chút thì cô Phượng sẽ mời tất cả các con hãy di chuyển các góc để chúng ta luyện tập. Và bên cạnh đó, ngoài sử dụng lời nói ra thì các con có thể sử dụng các đạo cụ ở đây để tạo âm thanh cho bộ phim để giúp cho bộ phim trở nên sinh động và hấp dẫn hơn nhé. Còn bây giờ này, cô Phượng sẽ mời số bạn sẽ ra góc ở ngoài phòng chiếu phim nhỏ. Các cô đã tạo phòng chiếu phim nhỏ cho các con. Ở trong đó sẽ có 2 bạn. Nhiệm vụ của các bạn ấy là gì? Là phát hiện là nghe nhất. Nhiệm vụ của 2 bạn đó là vào trong phòng chiếu phim và khách lồng tiếng cho nhân vật trong bộ phim là tình huống của nhân vật. 2 bạn tự tập với nhau nhé. Từ từ đã con tự tập này. Vậy cô sẽ mời bạn nào vào phòng chiếu phim nhỉ? Cô sẽ mời. Cô mời bạn Thái An và bạn Hiến. Các con sẽ đi vào di chuyển ra phòng chiếu phim nhé. Tiếp đến là một hoạt động cá nhân nhé. Cô Phượng cũng cần 2 bạn. Các con sẽ tập riêng nhé. Cô mời bạn An Huy di chuyển ra cô Chính và bạn Tuấn Hải. Mong muốn quá rồi đúng không? Các con để trước khi đi nhé, các con nhớ để lại cho cô Phượng chiếc mũ ở đây nhé. Tiếp tục này, ở với 2 cái bàn nhỏ ở phòng chiếu phim lớn hơn cho chúng ta vừa xem đi, thì cô Phượng mời các con hãy sử dụng chiếc túi kể chuyện. Và hàng ngày mà các con đã được tập luyện, được chơi với các bộ phim hoạt hình các câu chuyện khác, thì hôm nay các con hãy sử dụng những hình ảnh trong chiếc túi kể chuyện này kể lại câu chuyện không cùng như năm. Và đặc biệt hôm nay nâng mức độ lên là có những chiếc đồng hồ cát. Các con phải kể chuyện trong khi mà chiếc đồng hồ cát đã rơi hết cát rồi. Con hiểu không? Cô mời bạn này nhá. Cô mời bạn Nam Thành, Mai Chi, hào hứng quá. Thế hào hứng quá cô Phượng sẽ mời bạn đi sang một góc khác nữa nhé. Cô mời Bảo Châu. Rồi 3 bạn này, xin mời con di chuyển ra chiếc túi kể chuyện. Tiếp tục này, từ từ tự nhiên Bảo Châu cởi nó ra. Tiếp đến ở góc là vừa chơi với những chiếc rối này. Cô mời Cát Tiên, mời bạn Mía và mời Bảo Anh. Rồi, xin mời ra chơi với chiếc rối nhé. Và các con này, ngoài sử dụng rối tay rồi có rối chun thì các bạn còn lại các con muốn sử dụng rối chun đâu? Thích. Rồi cô cũng quên luôn góc này đúng không? Góc này là cô mời Tuệ Nghi thử nào. Rồi, đúng ở đây chúng ta sẽ lồng tiếng trực tiếp luôn nhá. Và con bảo và bạn nào cũng nhận